Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 114, sau những trận đại chiến vô cùng mạnh mẽ, Diệp Phàm đã quét tan tất cả, khiến không một ai dám tiến lên chiến với anh ấy. Thời gian qua đi, Diệp Phàm bây giờ đã cùng với Lý Hắc Thủy và Đồ Phi ở tại Thần Thành để tham gia cuộc quyết đấu với Nguyên Thần Thế Gia. Lúc này, ở giữa hai bên thế lực là một khoảng sân rộng lớn, cảnh tượng cũng hết sức uy phong. Vừa khi gặp nhau, hai bên đã liểm võ mồm một trận. Trong lúc khẩu chiến, Lý Hắc Thủy cũng không quên nhắc bài cho tên tài huynh biết về đối thủ của mình, đó chính là Nam Cung Kỳ, một vị nguyên thuật tông sư. Còn phía bên kia, sau một hồi võ mồm, cái tên Nam Cung Kỳ rốt cuộc cũng động thân, bàn tay đập mạnh ly trà, hắn ta mang theo vẻ mặt khó ưa tiến lên. Sau đó, hắn nhìn Diệp Phàm nói vài lời khó nghe, khiến Diệp Phàm tính tình trầm ổn lúc này cũng phải thấy ngứa mắt. Và rốt cuộc thì sau khi khẩu chiến, cuộc so tài tìm nguyên cũng chính thức bắt đầu. Nam Cung Kỳ là người lên đài trước. Rất nhanh, nhìn từng khối đá lớn nhỏ trước mắt, lão già kia cũng liền thi triển bí pháp. Từ trong tay lão ta, một luồng ánh sáng đỏ lóe lên. Ngay lập tức, từng khối nguyên cũng được hắn dùng thần thức bao trùm. Sau một hồi, lão cũng chọn được một viên đá tốt. Không chậm trễ, lão ta liền thu nó lại, rồi điều khiển cục đá kia lơ lửng giữa không trung. Tới đây, lão ta liền lấy ra dụng cụ xẻ đá. Theo bàn tay khẽ động, con dao kia lập tức bay về phía cục đá lớn và bắt đầu cắt ra. Nhất thời, từng luồng ánh sáng lóe lên. Theo từng vết cắt đâm vào, cục đá kia đã xuất hiện dấu hiệu rạn nứt. Cuối cùng là bùm một tiếng, toàn bộ vỡ vụn để lộ ra một viên nguyên thạch màu trắng như viên kim cương lơ lửng giữa không trung, khiến mọi người xung quanh cũng phải kinh ngạc. Hiển nhiên, vật mà lão già kia vừa lấy được chính là nguyên thạch cực kỳ quý hiếm. Thế nhưng, cũng vì vậy mà một cuộc tranh luận liền diễn ra. Sau một hồi, Diệp Phàm cũng đến lượt, ngay lập tức tiến về phía trước, nhìn đống đá nhỏ trước mắt. Diệp Phàm trong con ngươi ánh vàng lóe lên. Tiếp theo bàn tay khẽ động, một luồng thần lực trong tay tỏa sáng, anh ấy cũng liền dùng thần thức của mình tiến hành dò xét. Cứ thế, ở giữa sân đấu, Diệp Phàm làm từng động tác huyền ảo, mỗi khi bàn tay vung lên, ánh vàng lại một lần bạo phát ra xung quanh. Cuối cùng, bàn tay vung lên, từng khối đá mang theo ánh vàng liền bắn lên không trung. Sau đó, bàn tay khẽ động, từng vết đao liền cắt vào đá. Nháy mắt, từng khối nguyên thạch đã liền hiện ra. Tuy nhiên, so với phẩm chất, có vẻ như nguyên của Diệp Phàm không bằng đối thủ. Tuy nhiên, trận chiến vẫn chưa kết thúc. Ngay khi vòng 1 kết thúc, vòng 2 cũng lập tức bắt đầu. Một lần nữa lão già kia tiến lên. Nháy mắt, màu đỏ đã liền tràn ngập cơ thể của lão. Theo bàn tay lão kết ấn, một tiếng gầm bạo phát, toàn bộ kinh lực mang theo sóng trùng kích tỏa ra, liền bao phủ toàn bộ nơi này. Nhất thời, khi sóng trùng kích tản ra, nó liền quét qua từng khối đá. Ngay lập tức, từng viên đá sau khi được thần thức dò xét liền sáng lên. Sau đó, nó từ từ bay lên cao và phóng về phía của lão. Theo bàn tay lão khẽ động, viên đá được lão chọn cũng liền bay về phía trung tâm sân đấu. Không chậm trễ, lão ta liền dùng tay điều khiển pháp khí để cắt đá. Chỉ trong nháy mắt, lão ta đã khiến viên đá khổng lồ kia bị phá nát. Bùm một tiếng, toàn bộ vỡ nát, nguyên thạch liền bắn ra. Và tất nhiên lần này, lão vẫn thu được một viên nguyên thạch cực kỳ quý hiếm. Tới đây, lần lượt Diệp Phàm, thân hình anh ấy liền tiến lên. Sau đó bàn tay khẽ động, một luồng ánh sáng kèm theo lôi điện cũng liền bạo phát. Khi hai mắt mở ra, thân hình Diệp Phàm liền bay lên không trung. Theo hai cánh tay phóng ra, lôi điện cũng ầm ầm xuất hiện, khiến nơi đây hết thảy mọi người đều cảm thấy kinh ngạc. Từng ánh mắt trầm trồ nhìn chằm chằm vào Diệp Phàm. Nhất thời, khi Diệp Phàm ngưng tụ lôi điện, kinh khí kèm theo dị tượng kinh người cũng ầm ầm khuếch tán. Nhất thời, thần lực như sóng trùng kích không ngừng lan ra từng viên đá, khiến nó rung động, nơi đây như biến thành biển động sôi trào. Và rốt cuộc, khi thần thức quét qua xung quanh, Diệp Phàm rốt cuộc cũng tìm thấy một viên đá cho mình. Giờ khắc đó, ánh vàng đã bao phủ khắp nơi đây, viên đá cũng từ từ được lôi điện nâng lên và bay về phía Diệp Phàm. Tới đây cũng là lúc Diệp Phàm thi triển thực lực chân chính của mình. Trước mắt anh ấy, từng lưỡi đao vàng rực rỡ xuất hiện. Ngay sau đó, theo bàn tay Diệp Phàm vận chuyển, từng lưỡi đao đã lập tức phóng về phía cục đá kia và liên tục cắt vào nó. Tuy nhiên, vòng ngoài của viên đá này là cực kỳ rắn chắc, vì thế những lưỡi đao sắc bén kia vẫn không thể cắt nó một cách dễ dàng. Tới đây, Diệp Phàm phải lập tức thay đổi cách cắt đá của mình, thân thể liền bay lên không trung, cùng với đó, hư ảnh một con rồng với màu hồng nhạt cũng liền hiện ra. Chỉ trong nháy mắt, theo tiếng gầm thét của Diệp Phàm, như ảnh con rồng kia đã ầm ầm lao vào viên đá kia, khiến nó vỡ tan. Đến khi một khối nguyên hiện ra, Diệp Phàm liền thu nó lại trong tay. Đồng thời phía sau, hư ảnh một con rồng vàng rực đầy uy mạnh cũng liền hiện lên. Sau khắc đó, sức mạnh kinh khủng tỏa ra như muốn thị uy trước đối thủ, để rồi cuối cùng Diệp Phàm giành chiến thắng. Và liệu rằng tiếp theo Diệp Phàm sẽ làm gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.